Và có một hôm đó thì buộc dạy cho thầy Rahula một bài học rất hay. Nó thuộc về nhẫn, thuộc về chịu đựng. Và có thầy Xá Lợi Phất đứng một bên buộc để quạt cho buộc. Không biết Rahula tiếp thu được bao nhiêu cái bài pháp thoại đó, nhưng mà thầy Xá Lợi Phất tiếp thu rất nhiều, thầy rất thấm cái bài pháp thoại đó. Đó là bài pháp thoại về nhẫn nhục ba la mật. Cái bài pháp thoại đó như thế này: này Rahula, con phải thực tập, con phải tu như thế nào mà để con cũng được như đất. Tại vì sao vậy? Đất nó hay lắm. Người ta tới, người ta đổ xuống đất này, hoặc là nước tiểu, hoặc là phân này, hoặc là đàm, hoặc là mũ này, những cái đồ dơ như vậy mà đất không có bao giờ giận hết. Hoặc là người ta đổ xuống đất sữa này, chất thơm này, nước hoa này, dầu thơm này, mà đất cũng không có hãnh diện, không có hãnh diện, không có phồng cái lỗ mũi lên gì hết. Tức là đất không có phân biệt. Người ta đưa vào cái dơ, đưa vào cái sạch, đưa vào cái thối, đưa vào cái thơm, đất đều tiếp nhận hết, chịu hết, chấp nhận hết, accept hết. Và chỉ trong một thời gian sau là đất chuyển hóa hết. Đồ thối, đồ dơ, đồ thơm, tất cả đất đều chuyển hóa hết. Và vì vậy cho nên đất chuyển hóa những cái thứ đó để đất làm ra những cái cây hoa rất đẹp, những cái cây cỏ, những cái hoa, những cái lá rất là đẹp. Đất nó giỏi như vậy. Đất nó có cái khả năng chịu và đựng rất là giỏi. Có một bữa Sương đi thiền hành với một số các thiếu nhi ở trên sông Thượng. Thì đi ngang qua cái chỗ đó, con đường rất là đẹp, mà tự nhiên có một bãi phân chó. Nó hôi, mà ruồi nó tới nó bu đậu nhiều lắm. Thì cố nhiên là mấy ông cháu đi và gặp rất nhiều bông hoa màu tím, màu xanh, màu hồng rất đẹp ở sông Thượng. Sông Hạ cũng vậy. Nếu các con mà đi thiền hành cho thật chăm chú sẽ thấy nhiều cái bông nhỏ xíu mà rất là màu nhiệm, rất là đẹp, mà thơm nữa. Thì các ông cháu đi và nhận diện tất cả những cái bông đó rồi, những cái hoa đó rồi, thì tới một cái ngã đường thì thay vì một bông hoa thì thấy một bãi cứt chó, và nó rất là hôi và nó đầy những con ruồi đang bám vào. Thì cố nhiên mình đi trong chánh niệm thì mình không có dẫm lên trên cái bãi phân chó đó, tại vì dẫm vô rồi vô thiền đường người ta không cho vô đâu. Nhưng mà Sương dừng lại và Sương nói với các cháu như thế này: các cháu đừng có kỳ thị cái đám phân này, tại vì đất là giỏi lắm. Chỉ nội trong vòng 2 tuần lễ hoặc 3 tuần lễ là đất có thể biến cái bãi phân chó này thành ra những chất bổ dưỡng để nuôi lớn lên những cái hoa và làm ra những cái trái rất là ngon lành. Mà thiệt như vậy, đất nó tiếp nhận được tất cả những chất dơ đó và nó biến những chất dơ đó thành ra những cái chất bổ dưỡng. Và chúng ta nên biết rằng khi mà chúng ta ăn bánh mì hay là ăn trái cam thơm, ngọt, ngon như vậy, chúng ta đừng tưởng rằng ở trong bánh mì đó là không có những cái chất như là phân người, hay là phân heo, hay là xương bò. Tất cả những chất đó gọi là những cái chất hữu cơ, organic, mà người ta dùng làm phân. Và nếu không có cái phân đó thì không có gì để mà làm cho cây cối nó lớn lên, nó tốt đẹp được. Vì vậy cho nên chúng ta nhìn vào một cái hoa sen, chúng ta nhìn vào một cái bông cúc, chúng ta nhìn vào một cái miếng bánh mì, chúng ta nhìn vào một cái cây cà rem, chúng ta thấy rằng trong đó có những chất liệu mà không phải là bánh mì, không phải là cà rem. Nó dơ lắm, nó thúi lắm. Nhưng mà đất đã chuyển hóa được, đã làm thành ra cái mùi thơm tinh khiết của bông hoa, của cà rem, của bánh mì. Thành ra cái sạch và cái dơ nó giao nhau, cái đó rất là hay.
mà chỉ có khi nào mình học đạo buộc sâu sắc mình mới có thể thấy được cái điều đó, là không dơ cũng không sạch. Này lớn lên các cháu sẽ hiểu. Thì mấy ông cháu đứng lại và quán chiếu và thấy rất rõ rằng cái bãi phân này nổi trong vòng 3-4 tuần nó có thể trở thành ra những bông hoa. Và nếu mình đem mình bón vào những cái cây có trái thì nó sẽ giúp cho những cái trái đó ngọt hơn và ngon hơn. Vì vậy cho nên mấy ông cháu không có còn kỳ thị, không có còn ghét bỏ cái đám phân đó nữa. Và cái đó là nhờ đất. Đất có một cái khả năng dung chứa, tiếp nhận và chuyển hóa. Và Đức Thế Tôn dạy, này Rahula, con phải học, con phải tu như thế nào mà con được như đất, là con có thể tiếp nhận và chuyển hóa được tất cả những cái gì người ta đổ lên con. Dầu đó là những lời khen ngợi, dầu đó là những lời chê bai, dầu đó là những lời chửi mắng, những lời hất hủi, thì con vẫn tiếp nhận hết. Mà nếu muốn tiếp nhận như vậy thì con phải có một trái tim rất lớn. Và tiếp đó thì Bụt dạy, này Rahula, con phải tu như thế nào để con được như nước. Tại vì nước nó cũng có khả năng tiếp nhận và chuyển hóa như đất vậy. Người ta đổ sữa vào nước, hay đổ nước tiểu vào nước, người ta giặt những cái áo dơ trong nước, hay là người ta đổ hương thơm vào trong nước, thì nước cũng chấp nhận. Nước không có kỳ thị, không có discriminate. Và chỉ trong một thời gian thôi, nước có thể giặt rửa và chuyển hóa được. Những cái áo rất là mới, rất là đẹp, rất là thơm, đem xuống sông giặt thì sông nó cũng tiếp nhận, nó giặt cho. Những cái áo rất là dơ, hôi rình mồ hôi và đầy những phân rác, đầy phân, mà nước nó cũng chấp nhận. Và cuối cùng thì áo sạch cũng sạch, mà áo dơ cũng sạch, áo thơm cũng sạch, mà áo thối cũng sạch. Nước nó giỏi như vậy. Và tiếp đó Bụt dạy thêm về gió, không khí đó, về lửa. Tại vì lửa mình đem tới cái gì nó cũng đốt hết, sạch nó cũng đốt, dơ cũng đốt, thúi nó cũng đốt, mà thơm nó cũng đốt, và nó làm cho sạch sẽ hết. Và khi mình chết á, thì đất cũng sẽ thiêu mình để mình biến thành tro rất là sạch. Thành thử ra lửa cũng như là không khí, cũng như là đất, cũng là như là nước, là 4 cái mà làm biểu tượng cho cái sự tiếp nhận và chuyển hóa. Rahula còn trẻ, thầy Rahula mới có 20 tuổi. Nghe cái bài thuyết pháp đó không biết thấm được chừng nào, nhưng mà thầy Xá Lợi Phất lớn tuổi, là người y chỉ của thầy Rahula, đứng đó thấm vô cùng. Và sau đó tới 10 năm rồi thầy Xá Lợi Phất mới bạch với Đức Thế Tôn là cái hôm đó, hôm mà Đức Thế Tôn dạy cho Rahula đó, là con rất thấm và con thực tập đúng theo lời Đức Thế Tôn dạy. Nó Bụt dạy cho một người trẻ, nhưng mà người nhận lớn tuổi rất là thấm. Điều đó rất là hay.